Theo một quan chức Trung Quốc, chuyến công du Đông Nam Á sắp tới của Phó Tổng thống Mỹ sẽ là một ngòi nổ trong mối quan hệ với Trung Quốc, bởi nhân dịp này bà sẽ ra sức bảo vệ luật pháp quốc tế ở Biển Đông. Vậy ngoài Trung Quốc, chuyến thăm này, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris còn mang những thông điệp gì? Chưa cần đợi chuyến thăm của Phó Tổng thống Mỹ chính thức diễn ra, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã tuyên bố nhất trí một phần về bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông với ASEAN. Trong khi Mỹ và Trung Quốc đang căng thẳng về Biển Đông, thì mối quan hệ giữa Mỹ và Triều Tiên lại đang gặp nhiều vướng mắc xoay quanh vấn đề hạt nhân. Mới đây, một quan chức của Mỹ tuyên bố sẽ không bao giờ chấp nhận Triều Tiên được trang bị vũ khí hạt nhân. Trong khi đó, quan chức Triều Tiên tham dự triển lãm ảnh của Đại sứ quán Nga, củng cố quan hệ song phương. Cùng lúc đó, Mỹ thông qua thương vụ bán sát thủ diệt hạm cho Ấn Độ. ASEAN bổ nhiệm Ngoại trưởng Brunei làm đặc phái viên tại Myanmar. Tại Malaysia, Thủ tướng bỏ ngoài tai yêu cầu từ chức, khẳng định vẫn đang được ủng hộ. Tại điểm nóng về an ninh của khu vực Nam Á, Tổng thống Afghanistan công bố kế hoạch an ninh, hứa hẹn cải thiện trong 6 tháng. Các thông tin đáng chú ý khác, Hạ viện Brazil đã thông qua dự luật đất đai gây tranh cãi. Hàn Quốc kêu gọi ủng hộ các nỗ lực hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Tổng thống Pháp huy động tiền viện trợ cho Lebanon. Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới hôm nay trên kênh FBNC. Mời quý vị theo dõi bản tin FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 8 vừa qua, Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao Nhà Trắng cho biết Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris sẽ tập trung vào việc bảo vệ luật pháp quốc tế ở Biển Đông trong chuyến công du Đông Nam Á sắp tới. Bên cạnh đó, bà cũng sẽ tập trung vào các vấn đề củng cố vai trò lãnh đạo của Mỹ trong khu vực và mở rộng hợp tác về các vấn đề an ninh. Theo Reuters, mục đích chuyến thăm của Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đến Singapore và Việt Nam là nêu bật cam kết của chính quyền Tổng thống Joe Biden với một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở, đồng thời tập trung tăng cường an ninh khu vực. Chi tiết chuyến thăm của Phó Tổng thống Harris vẫn đang được xây dựng. Đây là chuyến công du nước ngoài thứ hai của bà Harris với tư cách Phó Tổng thống. Bà dự kiến thăm Đông Nam Á trong khoảng thời gian kéo dài một tuần, từ ngày 20 đến 26 tháng 8, dài hơn nhiều so với chuyến thăm 2 ngày đến Guatemala và Mexico trong tháng 6. Theo đánh giá của giới chuyên gia, châu Á là trọng tâm của chính quyền Tổng thống Biden ngay từ đầu bởi ông muốn đối trọng với Trung Quốc. Ông Biden đã cử nhiều quan chức cấp cao đến châu Á để thể hiện sự ủng hộ của Mỹ với các đối tác đồng minh trong khu vực. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đều có chuyến công du nước ngoài đầu tiên trên cương vị mới tại Nhật Bản và Hàn Quốc. Trong tháng 7, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cũng đã đến thăm Philippines, Singapore và Việt Nam. Và ngay lập tức trong một bài phát biểu, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị cho biết nước này và các quốc gia ASEAN đã đồng ý về một phần văn bản của Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông được chờ đợi từ lâu. Trong bài phát biểu, ông Vương Nghị còn mô tả Mỹ là kẻ gây rối lớn nhất trong tranh chấp ở vùng biển này. Trong cuộc gặp thượng đỉnh trực tuyến với những người đồng cấp từ Hiệp hội Quốc gia Đông Nam Á ASEAN gồm 10 thành viên, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết nước này và các quốc gia ASEAN đã đồng ý về một phần văn bản của Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông. Ngoài ra, ông Vương còn cảnh báo cần chống lại sự can thiệp từ bên ngoài vào Biển Đông. Đây được xem như một lời chỉ trích thẳng thắn đối với Mỹ. Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc, các cuộc đàm phán về bộ quy tắc này một lần nữa chứng minh rằng miễn là các nước có ý chí chính trị chung để tiến lên phía trước, song song với đó là duy trì việc tổ chức các cuộc tham vấn, thì không có khó khăn nào có thể cản đường, cho dù đó là dịch bệnh hay sự can thiệp từ bên ngoài. Ông Vương nói Bắc Kinh sẽ không bao giờ đưa ra các tuyên bố chủ quyền ở Biển Đông và hứa rằng Trung Quốc sẽ không thực hiện bất kỳ động thái đơn phương nào để gia tăng tranh chấp trên vùng biển này. Ông nhấn mạnh, chúng ta phải cảnh giác rằng nhiều nước đang công khai can thiệp vào các tranh chấp lãnh thổ và hàng hải trong khu vực, gieo rắc mối bất hòa giữa Trung Quốc và các nước ASEAN, đưa một số lượng lớn tàu và máy bay tiên tiến để khiêu khích xung quanh và đã trở thành những kẻ phá hoại hòa bình và ổn định ở Biển Đông. Ông Vương nói thêm, với tư cách là các nước láng giềng thân thiết, Trung Quốc cam kết sát cánh cùng với các nước ASEAN trong cuộc chiến chống lại đại dịch COVID-19 và sẽ tiếp tục ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN. Cho đến nay, Trung Quốc đã cung cấp hơn 190 triệu liều vaccine COVID-19 cho khu vực.
Và trong khi Mỹ và Trung Quốc đang căng thẳng về Biển Đông thì mối quan hệ giữa Mỹ và Triều Tiên lại đang gặp nhiều vướng mắc xoay quanh vũ khí hạt nhân. Cụ thể, trong bài phát biểu tại một hội thảo trực tuyến do Washington Times tổ chức vừa qua, quan chức tình báo về Triều Tiên tại Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia Mỹ Sidney Seller cho biết mục đích thực sự của Bình Nhưỡng, ít nhất là vào thời điểm hiện nay, là có thể được thừa nhận như một quốc gia có vũ khí hạt nhân và Washington sẽ không bao giờ chấp nhận việc này. Theo Washington Times, quan chức tình báo về Triều Tiên tại Văn phòng Giám đốc Tình báo Quốc gia Mỹ Sidney Seller tuyên bố, chúng tôi đã nói rõ trong tất cả các cuộc đàm phán về những mong đợi đối với Triều Tiên, hai nước này sẽ có được những lợi ích gì. Nhưng cho đến nay, Triều Tiên chỉ đơn giản là không muốn thực hiện những giải pháp đó. Theo ông Seller, Triều Tiên có nhiều cơ hội để phi hạt nhân hóa nhằm đổi lấy các lợi ích mà họ được cho là đang tìm kiếm, chẳng hạn như cải thiện quan hệ với Mỹ, cũng như đảm bảo an ninh. Tuy nhiên, quan chức này nhấn mạnh, Mỹ không thể và sẽ không chấp nhận một Triều Tiên sở hữu vũ khí hạt nhân, đồng thời khẳng định Washington tiếp tục mở cửa đối thoại. Trong lúc đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin các quan chức nước này đã tham dự một cuộc triển lãm ảnh do Đại sứ quán Nga ở Bình Nhưỡng tổ chức, đồng thời nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác song phương. Theo KCNA, triển lãm ảnh được tổ chức vào ngày 3 tháng 8 tại Đại sứ quán Nga nhân kỷ niệm 20 năm chuyến thăm lịch sử của cố nhà lãnh đạo Kim Jong-il tới Nga và 10 năm chuyến thăm của ông tới các vùng Siberia và Viễn Đông. Những bức ảnh trưng bày ở triển lãm cho thấy đóng góp to lớn của cố nhà lãnh đạo Kim Jong-il và nhà lãnh đạo Kim Jong-un trong việc phát triển quan hệ hữu nghị Nga-Triều, thể hiện qua các hoạt động đối ngoại. Tham dự triển lãm có Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Im Choi-il và Đại sứ Nga tại Bình Dương Alexander Masegora, cùng với các quan chức Triều Tiên và nhân viên Đại sứ quán Nga. Tại triển lãm, các đại biểu tham dự của hai bên khẳng định chuyến thăm lịch sử của các nhà lãnh đạo Triều Tiên tới Nga là những sự kiện quan trọng, góp phần vào việc phát triển quan hệ hữu nghị giữa hai nước, đồng thời đảm bảo hòa bình và an ninh trong khu vực. Theo giới quan sát, việc giới chức Triều Tiên tham dự triển lãm ảnh của Đại sứ quán Nga cho thấy Bình Nhưỡng đang nối lại các hoạt động ngoại giao trực tiếp vốn bị đình trệ do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Và chuyển sang một thông tin về quốc phòng liên quan đến Mỹ và Ấn Độ. Mới đây, hãng PTI của Ấn Độ đưa tin Mỹ đã thông qua việc bán hệ thống tên lửa Harpoon, còn được mệnh danh là sát thủ diệt hạm, và các thiết bị liên quan cho New Delhi với chi phí ước tính khoảng 82 triệu đô la. Theo tuyên bố chính thức, Cơ quan Hợp tác An ninh Quốc phòng DSCA của Bộ Quốc phòng Mỹ đã cung cấp chứng nhận cần thiết để thông báo cho Quốc hội về việc bán hệ thống tên lửa Harpoon, còn được mệnh danh là sát thủ diệt hạm, và các thiết bị liên quan cho New Delhi với chi phí ước tính 82 triệu đô la. Trước đó, chính phủ Ấn Độ đã đề nghị mua một hệ thống tên lửa chống hạm Harpoon. Ngoài ra còn có một trạm bảo dưỡng Harpoon cấp trung bình, phụ tùng và sửa chữa, thiết bị hỗ trợ kiểm tra, các tài liệu kỹ thuật, đào tạo cán bộ cũng như các dịch vụ hỗ trợ kỹ thuật và hậu cần của chính phủ Mỹ và các nhà thầu. Thương vụ này sẽ hỗ trợ chính sách đối ngoại và an ninh quốc gia của Mỹ bằng cách giúp tăng cường mối quan hệ chiến lược với Ấn Độ và cải thiện an ninh với một đối tác phòng thủ lớn, vốn là lực lượng quan trọng cho sự ổn định chính trị, hòa bình và tiến bộ kinh tế ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và Nam Á. Theo Reuters, mới đây ASEAN bổ nhiệm ngoại trưởng thứ hai của Brunei, ông Erywan Yusof, làm đặc phái viên về Myanmar. Ông Erywan được giao nhiệm vụ chấm dứt bạo lực ở Myanmar, mở ra cuộc đối thoại giữa các nhà cầm quyền quân sự và phe đối lập. Nhà ngoại giao sẽ giám sát một gói viện trợ nhân đạo, dù ASEAN chưa công khai thông tin chi tiết về khoản hỗ trợ này. Thông cáo kêu gọi Trung tâm điều phối ASEAN về hỗ trợ nhân đạo bắt đầu hướng dẫn chính sách. Quân đội Myanmar đã lật đổ chính phủ dân cử cách đây 6 tháng, khiến đất nước rơi vào tình trạng hỗn loạn khi lực lượng an ninh giải tán các cuộc biểu tình và nền kinh tế của nước này sa sút. Khủng hoảng nhân đạo trở nên tồi tệ hơn trong tháng qua khi những ca Covid-19 gia tăng, khiến hệ thống y tế bị quá tải. Đại diện của chính quyền quân sự Myanmar tại cuộc họp đã phản đối yêu cầu từ các thành viên ASEAN là cho phép các nhân viên nhân đạo tự do cung cấp viện trợ đến những khu vực mà họ cho là cần thiết nhất. Bộ Ngoại giao Indonesia cho biết trong một tuyên bố riêng rằng đặc phái viên sẽ sớm bắt đầu làm việc và có quyền tiếp cận đầy đủ với tất cả các bên tại Myanmar. Nhiều người thuộc phe đối lập Myanmar, bao gồm lãnh đạo bị lật đổ Aung San Suu Kyi, đang bị quản thúc tại nhà hoặc bị giam trong tù. Theo Reuters, mới đây thì Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin vừa bác bỏ những lời kêu gọi từ chức bằng việc khẳng định vẫn nhận được sự ủng hộ to lớn của những nhà lập pháp và tuyên bố ông sẽ chứng minh điều này khi Quốc hội họp vào tháng 9 năm 2021. Phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Muhyiddin Yassin cho biết Quốc vương Sultan Abdullah đã đồng ý cho ông tiếp tục tại vị, mặc dù một vài thành viên trong liên minh của ông đã ngừng ủng hộ.
Quyền lực của ông Muhyiddin đã lung lay ngay từ khi ông trở thành thủ tướng Malaysia vào hồi tháng 3 năm 2020, nhưng ông vẫn thu hút được sự giúp đỡ từ các đồng minh nhằm tránh được sự hỗn loạn về chính trị vào thời điểm Malaysia đang phải chiến đấu chống lại dịch Covid-19 và kinh tế suy giảm. Áp lực yêu cầu Thủ tướng Muhyiddin phải từ chức xuất hiện trở lại cách đây ít ngày sau khi quốc vương Sultan ban hành thông báo khiển trách chính quyền vì bãi bỏ các quy định khẩn cấp mà không nhận được sự đồng ý của hoàng gia, đều bị cho là vi phạm hiến pháp. Nhiều nhà lập pháp trong đảng Tổ chức Quốc gia Đoàn kết Malaysia cho biết ông Muhyiddin đã mất đi sự tín nhiệm sau sự việc này và một vài người còn viết thư cho quốc vương yêu cầu ngừng hỗ trợ cho ông Muhyiddin. Về phần mình, ông Muhyiddin nhấn mạnh cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay diễn ra khi ông không đáp ứng yêu cầu của một vài đảng, bao gồm việc phóng thích cho các đối tượng bị cáo buộc tham nhũng như là cựu thủ tướng Najib Razak. Tại khu vực Nam Á vừa qua, Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani thông báo ông đã có một kế hoạch rõ ràng để chống lại các cuộc tấn công của Taliban trên khắp đất nước sau khi chính phủ của ông bị chỉ trích nặng nề vì thiếu chiến lược trong suốt 3 tháng qua. Taliban đã giành được một số lãnh thổ bất ngờ, bao gồm việc chiếm một số cửa khẩu quốc tế quan trọng. Việc này diễn ra khi các lực lượng nước ngoài rút khỏi Afghanistan. Trong một phiên họp chung đặc biệt của Quốc hội Afghanistan, ông Ghani cho biết, tôi muốn nói với các bạn, chúng tôi đã vạch ra một kế hoạch rõ ràng, được chuẩn bị để đạt được sự ổn định trong 6 tháng và việc thực hiện kế hoạch đã bắt đầu. Tuy nhiên, ông Ghani vẫn chưa tiết lộ chi tiết về kế hoạch này. Ông cho biết quân đội sẽ chịu trách nhiệm bảo vệ các mục tiêu chiến lược, trong khi các cảnh sát thuộc Bộ Nội vụ sẽ bảo vệ các thành phố và trung tâm chiến lược. Tổng cục An ninh Quốc gia NDS, cơ quan tình báo của Afghanistan, sẽ điều phối các lực lượng dân quân. Tại Brazil, mới đây Hạ viện đã thông qua một dự luật gây tranh cãi, đó là cho phép một số người có thể tới những vùng đất gọi là công cộng để gieo trồng và xây dựng nông trại. Dự luật này được cho là động thái lấy lòng nông dân, nhưng đang gây ra một làn sóng phản đối dữ dội đối với các nhà hoạt động vì môi trường của nước này, vì cho rằng điều này chẳng khác gì tiếp tay cho việc phá hủy rừng nhiệt đới Amazon. Hạ viện thông qua dự luật này với 296 phiếu tán thành và 136 phiếu chống. Để được ban hành thành luật thì dự luật này vẫn cần được thông qua tại Thượng viện. Người Brazil đã định cư tại rừng nhiệt đới Amazon trong nhiều thập kỷ, nhưng nhiều người thiếu các giấy tờ hợp pháp. Dựa vào đó thì những người ủng hộ dự luật nói rằng việc cấp giấy tờ cho những người định cư sẽ khuyến khích họ tuân thủ luật pháp để hạn chế nạn phá rừng. Nhưng những người chỉ trích nói rằng nó như một phần thưởng cho những tội ác trong quá khứ của những người chiếm đất bất hợp pháp và những người phá rừng. Tổ chức Greenpeace đã lên tiếng phản đối, cho rằng nếu nó trở thành luật, đây sẽ là một ân xá cho các cuộc xâm chiếm trên đất liền. Mới đây, thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ngày 4 tháng 8 cho biết, Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eui-yong đã đề nghị Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN ủng hộ nỗ lực của nước này trong việc thúc đẩy hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên sau khi các đường dây liên lạc liên triều được khôi phục gần đây. Việc khôi phục các đường dây liên lạc tuần trước đã làm dấy lên hy vọng nối lại ngoại giao hạt nhân với Bình Nhưỡng, mặc dù bà Kim Yo-jong, em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, cảnh báo các cuộc tập trận quân sự vào mùa hè đã được lên kế hoạch giữa Hàn Quốc và Mỹ sẽ phủ bóng đen lên tương lai mối quan hệ liên triều. Tại hội nghị ngoại trưởng ASEAN Cộng 3, ông Chung cũng nhấn mạnh sự cần thiết của hợp tác khu vực để tăng cường ứng phó với sự lan rộng của các biến thể virus SARS-CoV-2 gây dịch bệnh COVID-19 và xây dựng một hệ thống y tế khu vực vững mạnh hơn. Vào ngày 4 tháng 8 vừa qua, tại một hội nghị của các nhà tài trợ đánh dấu kỷ niệm vụ nổ cảng Beirut của Lebanon, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết sẽ tìm cách huy động hơn 350 triệu đô la viện trợ cho nước này. Một năm kể từ khi một vụ nổ xé toạc cảng thủ đô và khiến Lebanon chìm sâu hơn vào khủng hoảng kinh tế, các chính trị gia của nước này vẫn chưa thành lập một chính phủ có khả năng tái thiết đất nước, bất chấp áp lực của Pháp và quốc tế. Pháp đã dẫn đầu các nỗ lực quốc tế nhằm đưa quốc gia này thoát khỏi khủng hoảng. Ông Macron đã đến thăm Beirut 2 lần kể từ vụ nổ cảng, tăng viện trợ khẩn cấp và áp đặt lệnh cấm đi lại đối với một số quan chức cấp cao của Lebanon. Ông cũng đã thuyết phục Liên minh châu Âu đồng ý về một khuôn khổ trừng phạt có thể được áp dụng bất cứ lúc nào. Tuy nhiên, các sáng kiến của ông bao gồm cả việc thành lập một chính phủ không bè phái, cho đến nay vẫn vô ích.
Còn tại Đức vừa qua, đảng Xanh nước này thông báo sẽ thành lập một siêu bộ mới phụ trách vấn đề bảo vệ khí hậu nếu đảng này tham gia liên minh cầm quyền sau cuộc tổng tuyển cử dự kiến diễn ra vào ngày 26 tháng 9 tới. Bà Annalena Baerbock, đồng chủ tịch đảng Xanh và là ứng cử viên đảng này tranh cử chức thủ tướng Đức cho biết, bộ mới mà đảng Xanh đề xuất trong chương trình bảo vệ khí hậu của mình có thể phủ quyết các đề xuất của bất kỳ bộ nào không phù hợp với mục tiêu của thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu là giữ mức tăng nhiệt độ toàn cầu dưới 1,5 độ C. Bà nhấn mạnh rằng khủng hoảng khí hậu không còn là một ý tưởng trừu tượng mà nó đang xảy ra, ám chỉ những trận mưa lũ khiến gần 200 người thiệt mạng ở miền Tây nước Đức giữa tháng 7 vừa qua. Theo bà Baerbock, nếu đảng Xanh được cử tri ủng hộ tham gia chính phủ, đảng này sẽ xây dựng ngay một nhóm đặc trách vấn đề khí hậu của chính phủ liên bang và thực hiện họp hàng tuần để đẩy nhanh việc hoạch định chính sách trong 100 ngày đầu tiên của liên minh cầm quyền mới, và quá trình này nằm dưới sự giám sát của Bộ Khí hậu mới thành lập. Tại Mỹ, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ban hành lệnh mới cấm đuổi người thuê nhà không có khả năng thanh toán trong vòng 60 ngày để ngăn chặn tình trạng hàng triệu người thuê nhà tại Mỹ rơi vào cảnh bị đẩy ra đường. Lệnh cấm này do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đưa ra sẽ có hiệu lực đến hết ngày 3 tháng 10 tới. Đa phần các đối tượng được hưởng lợi từ lệnh này đều đang sinh sống ở những khu vực có mức độ lây nhiễm COVID-19 cao hoặc đáng kể, chiếm khoảng 80% số hạt tại Mỹ và ảnh hưởng tới 90% dân số nước này. Giám đốc CDC Mỹ Rochelle Walensky cho biết biến thể Delta đã làm gia tăng nhanh chóng số ca nhiễm mới trong cộng đồng ở Mỹ, khiến nhiều người có nguy cơ mắc bệnh, đặc biệt là nhóm người chưa tiêm chủng. Bà nhấn mạnh lệnh cấm này là cần thiết và đúng đắn, cho phép người dân yên tâm ở trong nhà, không tụ tập tại nơi công cộng có nguy cơ lây nhiễm cao. Tuy nhiên, lệnh cấm này của CDC Mỹ có thể phải đối mặt với những thách thức pháp lý khi tháng 6 vừa qua, Tòa án tối cao ra phán quyết rằng cơ quan này đã vượt quá thẩm quyền khi đưa ra các chính sách như vậy và các biện pháp tương tự cần được Quốc hội thông qua. Trong một tuyên bố ngày 2 tháng 8, Nhà Trắng khẳng định CDC không có căn cứ pháp lý nào để tạm hoãn lệnh cấm này, qua đó hối thúc Quốc hội hành động không chậm trễ. Theo truyền thông Mỹ, lệnh cấm đuổi người thuê nhà không trả tiền cho chủ nhà trước đó của CDC được cho là đã giữ hơn 2 triệu người có nơi ở trong thời kỳ đại dịch lây lan trên khắp đất nước. Trong những ngày qua, nhiệt độ ở mức hơn 40 độ C cùng với gió thổi mạnh đã làm bùng phát các đám cháy rừng ở nhiều nơi khác nhau của Hy Lạp. Một số trận cháy rừng đang hoành hành không kiểm soát ở phía bắc thủ đô Athens của Hy Lạp, thiêu rụi nhà cửa và buộc chính quyền khu vực phải ban bố lệnh sơ tán cư dân. Hơn 500 lính cứu hỏa đã chiến đấu với ngọn lửa suốt đêm trên sườn núi Batina với sự hỗ trợ của 9 máy bay trực thăng, 7 máy bay và 305 cảnh sát trong một khu vực cây cối rậm rạp ở ngoại ô Varipopi và Aden. Vụ cháy rừng ở phía bắc Athens đã gây thiệt hại nghiêm trọng ở các thị trấn Varipopi, Aden và Tharkoma Kedon, thiêu rụi nhà cửa, xe hơi và buộc người dân phải sơ tán. Các nhà chức trách đã sơ tán trẻ em khỏi trại hè và ban bố lệnh rời khỏi nhà cho người dân ở ngoại ô Varipopi, Aden và Tharkoma Kedon, cách trung tâm Athens khoảng 20 km về phía bắc. Giới chức Hy Lạp đã di dời những tài sản có giá trị tại khu đất hoàng gia cũ ở Tartou gần đó và cơ quan bảo vệ dân sự Hy Lạp đã yêu cầu cư dân của làng Olympic sơ tán khỏi nhà của họ, chuyển đến các khách sạn được chỉ định với chi phí do nhà nước đài thọ. Trong khi đó, 7 người phải nhập viện trong tình trạng khó thở. Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis đã đến thăm đội cứu hỏa điều phối các nỗ lực chống cháy rừng ở bán đảo Peloponnese và các đảo Evia và Kos. Theo văn phòng Thủ tướng Hy Lạp, đất nước đã huy động tất cả các phương tiện và nguồn lực có sẵn để chống cháy rừng và ưu tiên bảo vệ tính mạng của người dân. Tại Athens, nhà điều hành lưới điện IPTO cho biết cháy rừng đã làm hư hỏng một phần lưới điện, gây ảnh hưởng lớn tới việc cung cấp điện trong khu vực này. Phó thị trưởng vùng Achen, ông Michalis Veritos cho biết hàng chục ngôi nhà đã bị lửa thiêu rụi, các dịch vụ xe lửa gặp gián đoạn do cháy rừng và các nhà chức trách phải phong tỏa một phần đường cao tốc quốc gia. Tại Thổ Nhĩ Kỳ, những ống khói cổ tích màu đỏ với cấu trúc ấn tượng ở miền đông nước này đã là điểm du lịch hấp dẫn thu hút hàng nghìn du khách. Cụm núi đá cao hình nón ấn tượng được gọi là Namen Ferry Chimney, còn được gọi là vùng đất của các nàng tiên đỏ, đã đón 37.000 du khách trong 46 ngày qua. Địa danh với 12 hẻm núi khác nhau nằm ở huyện Namen của tỉnh Erzurum, phía đông cũng gây chú ý vì có nét giống với vùng Cappadocia, một vùng bán khô hàng ở miền trung Thổ Nhĩ Kỳ. Quá trình hình thành ống khói nàng tiên đỏ mất hàng triệu năm, trong khi về cấu trúc và màu sắc, chúng tương đồng với hẻm núi Grand Canyon của thung lũng Colorado ở Mỹ. Trong thung lũng dài 62 km được bao quanh những ống khói này, có những con đường mòn phù hợp cho những ai ưa mạo hiểm đi bộ, leo núi và đi xe đạp, cưỡi ngựa. Được thêm vào danh sách di sản tạm thời thế giới của UNESCO vào năm 2012, các ống khói cổ tích này đã được mở cửa cho khách du lịch vào năm 2010.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị vào chương trình ngày mai.